Bài số 4. Nốt của quá pha. Nếu khu nhạc bắt đầu bằng quá pha thì nốt trên 4 khe lần lượt sẽ là A, C, E và G. Để cho dễ nhớ thì chúng ta đọc câu All car is gas. All là A, car là C, is là E và gas là G. Tiếng Việt chúng ta sẽ đọc La, Do, Mi, Son. Đó là nốt trên 4 khe. Nốt trên 5 dòng. Nếu khuôn nhạc bắt đầu bằng khóa pha thì nốt trên 5 dòng lần lượt sẽ là G, B, D, F và A. Để cho dễ nhớ thì chúng ta đọc câu Good boys do fine always. Good là G, boy là B, do là D, fine là F và always là A. Tiếng Việt chúng ta sẽ đọc Son, Si, Re, Fa, La.